Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 25, số khép lại cho tuần từ 26 tháng 7 cho đến mùng 1 tháng 8 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 2 cho đến mùng 8 tháng 8. Thưa ông Trần Khắc Minh, trong tuần vừa qua, số liệu GDP của Mỹ đã công bố thấp hơn so với kỳ vọng 2% và chỉ nhỉnh hơn quý trước, có 0,1%. Vậy liệu điều này có thực sự là quá xấu hay không ạ? Vâng, trong tuần vừa qua, mặc dù có nhiều sự kiện kinh tế, nhiều số liệu kinh tế được công bố, tuy nhiên, đặc biệt chúng ta được thấy rằng các số liệu của Mỹ vào ngày thứ 5 giờ Hà Nội, từ lúc rạng sáng là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ vẫn giữ nguyên lãi suất như thường kỳ. Đồng thời, Ủy ban thị trường mở họp và có hàm ý rất là dovish về thị trường, về chính sách tiền tệ nói chung. Sau đó buổi tối chúng ta thấy một thông tin được công bố khá là bất ngờ. Đó là GDP của Mỹ công bố vào buổi tối ngày thứ 5 giờ Hà Nội chỉ có 6,5% so với mức kỳ vọng dự báo của thị trường là 8,5%. Con số này đã gây sốc đối với rất nhiều người theo dõi số liệu này. Tất nhiên là phần đông của thị trường thì không để ý lắm đến GDP, bởi vì GDP thì ít khi ảnh hưởng ngay trực tiếp đến thị trường tài chính mà ảnh hưởng từ từ. Tuy nhiên, số liệu khá sốc này cũng ảnh hưởng sau đó, làm cho thị trường biến động khá mạnh, không phải quá đột ngột nhưng mà nói chung là khá mạnh. Đồng đô la Mỹ bị bán tháo tiếp và chứng khoán cũng lên mạnh, vàng cũng hồi phục, dầu thô cũng tăng một chút. Nguyên nhân của sự sụt giảm GDP này thì thực sự đó là ở chính trong số liệu hàng tồn kho bị giảm 1,13% so với GDP. Con số này thì vẫn được coi là tích cực. Và một lý do khác nữa là chỉ số GDP giảm phát tăng 6% hàng năm so với 5,4% của dự báo. Mặc dù con số này đã trừ đi 0,6% nữa so với bản công bố GDP hàng năm. Chúng ta thấy các con số cho thấy những điều sau. Thứ nhất là tiêu dùng cá nhân thực sự là đạt 7,78%, cao hơn mức 7,74% trong quý 1. Trên cơ sở hàng năm nó đạt 11,8%, cao hơn nhiều so với 10,5% dự kiến và cao hơn 11,4% trong quý 1. Đầu tư cố định chỉ đóng góp 0,57% vào tổng GDP, giảm mạnh so với mức 2,25% trong quý 1. Một bất ngờ lớn là sự thay đổi của hàng tồn kho tư nhân giảm 1,13% do kỳ vọng tăng. Nó theo sau lượng hàng tồn kho 2,62% của quý trước và cho thấy rằng có rất nhiều hàng tồn kho bị dồn nén để xây dựng lại cho các kế hoạch tăng trưởng các quý sau. Thương mại, xuất khẩu dòng, xuất khẩu ít hơn nhập khẩu khoảng 0,45%. Và như vậy, nhập khẩu tiếp tục làm yếu số liệu GDP. Cuối cùng, tiêu dùng của chính phủ, tức là chi tiêu công, cũng giảm 0,27%. Đây là một mức giảm khá lớn so với mức tăng 0,77% trước đó. Một cách trực quan, chúng ta nhìn vào đồ thị thứ hai về GDP các quý thì chúng ta thấy rằng là mức tăng
không được như mong đợi, và nó có thể là một điều không tích cực lắm đối với thị trường tài chính Mỹ cũng như là nền kinh tế Mỹ. Nhìn chung thì đây là một mức GDP khá ngạc nhiên. Nó có 2 điểm đáng chú ý. Tiêu dùng cá nhân mạnh hơn nhiều so với dự kiến, do các hộ gia đình tiếp tục tiêu khoảng 2,5 nghìn tỷ đô la Mỹ tiết kiệm dư thừa. Thứ hai, hàng tồn kho giảm, có nghĩa là trong quý hiện tại và tương lai các nhà bán lẻ sẽ phải bổ sung hàng tồn kho. Điều này tất nhiên sẽ thúc đẩy GDP, hay nói một cách khác, sự suy giảm GDP hiện tại sẽ có thể đóng góp vào tăng trưởng mạnh hơn của GDP ở các quý tiếp theo. Như vậy, mặc dù con số khá sốc, nhưng đánh giá chung là thị trường vẫn phấn khởi, và nhìn chung thì vẫn đánh giá là nền kinh tế Mỹ vẫn tiếp tục hồi phục và tăng trưởng mạnh. Riêng cá nhân tôi cho rằng có lẽ năm nay sẽ là năm đạt đỉnh điểm của tăng trưởng GDP của nước Mỹ. Từ năm sau, GDP Mỹ sẽ tăng trưởng chậm lại và có thể là suy giảm đôi chút. Đó là những gì trong tuần vừa rồi chúng ta cần để ý và suy nghĩ. Vâng, xin cảm ơn ông. Chúng ta cùng quay trở lại phân tích đồng đô la Mỹ cũng như là các thị trường tiền tệ và hàng hóa thường kỳ theo dõi. Thưa ông Trần Khắc Minh, ông có nhận xét như thế nào về đồng đô la Mỹ, những diễn biến trên các thị trường tiền tệ như là Euro USD, Yên Nhật USD, cũng như là các thị trường hàng hóa mà chúng ta thường hay phân tích như là vàng, dầu thô ạ? Vâng, chúng ta đi vào phần phân tích đồng đô la Mỹ, các cặp tiền chính, vàng và dầu thô như thường lệ. Đầu tiên, DXY USD Index tính theo trung hạn thì rất tiếc là trong tuần qua chúng ta thấy rằng là chỉ số này đã không đứng vững được ở trên mức 92.63, 92.7 và đi xuống sau khi mà Fed công bố lãi suất cũng như là cuộc họp của Ủy ban thị trường mở FOMC cho thấy những giọng rất là dovish, và do đó thị trường đánh giá rằng khả năng là Fed vẫn chưa thay đổi nhanh chính sách về tiền tệ, có nghĩa là chưa chắc đã thắt chặt ngay lập tức, và đồng đô la Mỹ bị bán ra. Kèm theo đó là các chỉ số chứng khoán là tăng trưởng mạnh. Chúng ta nhìn vào đồ thị tuần thì chúng ta thấy rằng có thể DXY sẽ tiếp tục đi về vùng 91 hoặc 90, thậm chí dưới 90 một chút. Nếu như trong tuần tới chỉ số non-farm payroll kỳ tháng 7 cho số liệu không tích cực. Ngược lại, nếu số liệu là tích cực thì có tác dụng nâng đỡ chỉ số này không rơi mạnh. Chúng ta nhìn vào đồ thị ngắn hạn, tức là daily, thì thấy rằng ở đây có hai khả năng. Khả năng thứ nhất là đồng USD sẽ tiếp tục điều chỉnh xuống thêm một đoạn nữa, có thể là về quanh sát 91.5 hoặc dưới 91.5 một chút, rồi quay lên đúng vào thời điểm công bố chỉ số non-farm payroll vào cuối tuần sau. Ngược lại, nếu chỉ số non-farm payroll mà tiêu cực thì DXY có thể đi thẳng tiếp xuống khu vực xấp xỉ 90. Từ phân tích đồng đô la, chúng ta chuyển sang đồng euro hay là cặp tiền euro đô la Mỹ. Chúng ta thấy là trong tuần vừa qua, euro mặc dù đã có lúc
về đến sát sạt 1.1750, tức là chính xác ra thì là 1.1753. Và sau đó thì đã quay lên. Như vậy chúng ta nhìn trên đồ thị kỹ thuật thấy rằng đường trendline hay còn gọi là đường neckline chưa bị gãy. Mặc dù có chấm thủng nhưng chưa bị gãy. Trong ngắn hạn sắp tới, cặp tiền này nếu đứng vững ở phía trên 1.1750, 1.1753 và đặc biệt là không xuyên thủng đường neckline màu đỏ thì cặp tiền này tiếp tục tăng trưởng hướng lên khu vực 1.2265, 1.2350 và có thể là cao hơn là 1.25. Trong trường hợp ngược lại, nếu cặp tiền này bị xuyên thủng hẳn mức 1.1750 thì tiếp tục điều chỉnh về khu vực 1.16 cho đến 1.15. Chúng ta lưu ý cặp tiền này phụ thuộc vào sức mạnh đồng đô la Mỹ, tức là chỉ số DXY lúc nãy chúng ta đã trao đổi. Đồng thời cũng phụ thuộc vào các động thái của ECB. Hiện tại thì chúng ta thấy rằng ECB vẫn đang tiếp tục nới lỏng và chưa có ý định thắt chặt để kích thích kinh tế. Do đó, cặp tiền này có thể đi lên nhưng chưa chắc đã đi lên mạnh. Và trước mắt trong đầu tuần có thể cặp tiền này sẽ điều chỉnh xuống một chút trước khi tăng trưởng trở lại. Cặp tiền thứ hai chúng ta vẫn hay quan sát đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Trong đồ thị daily ngắn hạn thì xét về mặt kỹ thuật, nếu cặp tiền này tiếp tục củng cố ở dưới mức 110.59 thì có thể tiếp tục điều chỉnh về vùng 108 cho đến 107, thậm chí là thấp hơn một chút. Ngược lại, nếu vượt hẳn lên trên 110.6 cho đến 110.7 thì cặp tiền này có thể kiểm lại khu vực quanh 111.63 hoặc cao hơn. Xin lưu ý, cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật có biệt danh là cặp tiền Treasury, tức là liên quan rất chặt chẽ đến thị trường trái phiếu cũng như là thị trường cổ phiếu. Cho nên cặp tiền này dao động ngoài mức điều phối của DXY thì còn ảnh hưởng bởi thị trường chứng khoán Nhật Bản. Cụ thể là chúng ta nên quan sát chỉ số Nikkei 25 cũng như là thị trường chứng khoán Mỹ, thậm chí là có đôi chút ảnh hưởng của thị trường chứng khoán Trung Quốc. Vàng, chúng ta phân tích chỉ số XAU trong tuần vừa qua thì mặc dù đã có nhiều lần là XAU đã xấp xỉ mức 1792, 1790 nhưng không gãy hẳn mức 1795. Do đó đã hồi phục lên sát sạt mức 1832 trước khi phiên cuối tuần điều chỉnh xuống và tạm đóng cửa ở mức trên 1813. Trong trường hợp này, chúng ta đánh giá về mặt kỹ thuật thì vẫn đang nằm dưới mức 1815 và khu vực dao động chính vẫn bị kẹt trong khu vực 1795 cho đến 1832. Trường hợp trong ngắn hạn tuần tới, vàng vượt hẳn mức 1832, có thể tăng lên vùng 1855 cho đến 1860. Vượt qua vùng đó sẽ hướng lên khu vực 1958 cho đến 2016 đô la Mỹ một ounce. Ngược lại, nếu tiếp tục ở dưới mức 1815, thậm chí là dưới 1810 thì XAU có thể quay xuống kiểm lại khu vực 1788
cho đến 1.760, thậm chí là thấp hơn là 1.725. Cuối cùng, chúng ta đánh giá về dầu thô. Dầu thô thì trong tuần vừa qua như chúng ta đã đánh giá ở tuần trước và tiếp tục hồi phục. Tuy nhiên, hồi phục rất chậm và yếu. Có thể trong ngắn hạn, dầu thô sẽ tiếp cận khu vực 74.9 cho đến 76.9 đô la Mỹ một thùng. Vượt qua khu vực này, dầu thô có thể tăng lên khu vực 78 cho đến 80 đô một thùng. Tuy nhiên tôi đánh giá kể cả trong trường hợp tăng lên đến 80 đô một thùng, dầu thô vẫn cần một nhịp điều chỉnh khá dài trước khi tăng trở lại. Ngược lại, trong trường hợp không thể vượt qua khu vực 74.9 đến 76.9 thì dầu thô có thể quay xuống khu vực 70 đến 68 đô một thùng, hoặc thấp hơn là khu vực 66 đến 65 đô một thùng. Chúng ta nên để ý các động thái của OPEC cộng, các tuyên bố của các bộ trưởng năng lượng của các nước thuộc khối OPEC cộng có thể ảnh hưởng khá mạnh đến thị trường dầu thô. Đồng thời, theo như kỳ vọng của thị trường thì có thể kỳ vọng đó là đã hơi quá và chúng ta sẽ đối diện với một năm tiếp theo không mấy là phấn khởi về đà hồi phục cũng như tăng trưởng kinh tế toàn cầu. Do đó cũng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến giá dầu thô sắp tới. Chúng ta hãy chờ cuối tuần, có thể trong phiên giao dịch cuối tuần, tiền, vàng và chứng khoán sẽ dao động rất mạnh khi Mỹ công bố chỉ số non-farm payroll kỳ tháng 7. Hẹn các bạn vào kỳ tiếp theo. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và thưa quý vị và các bạn, trong tuần này chúng ta sẽ có một số tin tức kinh tế đến từ nước Mỹ sẽ có thể ảnh hưởng đến thị trường, như là ADP Non-Farm Employment Change dự báo sự tăng trưởng việc làm của tháng trước, ngoại trừ lĩnh vực nông nghiệp, hoặc là chỉ số ISM, chỉ số của Viện Quản lý Cung ứng Hoa Kỳ. Ngoài ra còn có Trade Balance cho tháng 6 và Non-Farm Payroll NFP chính thức cho kỳ tháng 7. Các bạn hãy cùng chú ý đón xem và cùng quay trở lại chương trình vào thứ 2 tuần sau để chúng ta tổng hợp cũng như là phân tích những dữ liệu và xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.